margins of my mind all day. Sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream I was water just flowing through space, till I landed on the record that my grandma would play. Talk sweet like jazz in the park.
ngừa tham quan để thực hiện hành vi móc túi trộm tài sản, đặc biệt là các tài sản như điện thoại di động, ví tiền, dây chuyền, đất đai, đề nghị quý bà con cẩn trọng, nâng cao ý thức, đề cao cảnh giác, tự bảo quản tài sản, tư trang cá nhân để tránh tình trạng bị mất mát xảy ra. Ban tổ chức xin trân trọng